Đó, tự nhiên đang ngon cực, ngắt điện. Bán điện tự nhiên đang vui, đang ngon tự nhiên nè. Điện phát. Không hiểu gì luôn. Đang ngon lành. Đang ngon lành đi cúp điện. Nói cúp điện vài phút. Đấy, đang like ngon lành, đang dài mượt mà cắt. Chạy mượt mà các thứ đang ngon nghẻ mọi thứ đi cấp mẹ điện đây ta ơi này nha đâu mày đang chơi mẹ điện tao biết cái gì. Those friends came after me like a pack of wild dogs, tooth and nail. They were coming at me from all directions. Đang đi ngon mẹ điện. I caught sight of the Daltons running with the money and didn't want to lose them. Problem was, they knew the town better than I did. And to top it off, I found myself in the middle of another shootout entirely. Did the Daltons hole up in somebody's house? No, it was the Smiths, I believe. They were cousins of the Daltons. And they were shooting at the Browns, who were shooting at the Daltons. Which wasn't any surprise, because those two families have been feuding forever. And since the Joneses are related to the Browns, they shot at the Smiths, pissing off the Heimhoffers, whose daughter recently married a Smith. Well, bullets were flying every which way as all the old feuds in Kansas caught fire all at once. There was a hell of a lot of pissed off people in Coffeeville that day. But that's just the way life is sometimes. Shit happens. Okay. Anh Thiện nha đang ngon là vẫn như mẹ cái gì này nó có kiểu là nó ngắt điên này. Đang ngon đang là mẹ đi cấp 10 hồ. May là nó có là nhanh nhanh đó tí. Cúp cây nghiền cũng chứ bộ. Tự nhiên đang nghiện ngồi cúp. Gì à? Không là gì tôi. Hết luôn chưa? Hết chưa? Tự nhiên đang chơi cúp ngang giữa trận. The Dalton boys knew I would never give up. Chàng trai của Đạt biết ngồi nó có thể làm được. Those Daltons weren't the sharpest knives in the drawer, but they always stood together. They set a trap to slow me down and allow at least two of them to escape. The third brother stayed behind to plant me, just in case that trap of theirs didn't work. Em gậy xuống. Ôi Dạ Thôi đó. Anh luôn. Chìm. Ở đâu ngoài được nắp á. Anh mà đâu ngoài được nắp á chứ nó không làm cái camera luôn. Rồi cho đây tôi lên còn lại cái tự nhiên đang chơi cúp điện dưới trần thì đang hay đứt dây đàn, bỗng nhiên đứt dây đàn. Đầu tiên thì mất kết nối, không biết làm sao do cái đường mạng hay do cái gì nhà tôi nên mất kết nối. Rồi bây giờ là It was him, the youngest, and he decided to stand his ground and face me down. I ain't afraid of you, Silas Greaves. This is where it ends for you. He was determined to protect his brothers. I understood how he felt. Taking me on all by his lonesome wasn't exactly a recipe for a long life.
messed with the wrong damn Dalton. You are dead, law dog. Coward and a cheater. Dạ. It's hog killing time. God damn, that's loud. Gonna beat you like a red-headed stepchild. But Emmett Dalton survived the robbery in Coffeeville. He's the only Dalton who did. They say he was shot 23 times. Well, Dwight, who do you think put all those damn holes in it? Nghĩ thế nào vậy? But I have to admit, Mà tôi đã that grit. Duyên đang chơi cúp điện. Ôi á. Bồi thiệt mà. Đang vui vẻ tự nhiên ngắt điện. Đẹp dù tôi biết, dù nó không bao lâu, chỉ có vài phút thôi, kiểu như người ta kiểu là gì đâu kiểm tra lại đường mạng, đường dây, các thứ gì đó bật. Mà cái người đang chơi vậy nó cũng bật thiệt. Để tôi cảm giác nó bật hơn, nó phải bật gì đó chứ. Thì nói chung là dân ok, tiếp tục tiếp theo. Gì đây? It took me a couple of days to track the Daltons down. Nên vào một cái nơi nào đó. And in that time, a whole posse of local vigilantes offered to lend a hand. Tìm là tên phần. They seemed as determined as me to find those outlaws. But as we headed into those swamps, it was like I had my own private army. There was no way those boys were getting away this time. Một vài cái nào mình đi đâu? Ủa? Em đi đâu vậy? Mình đi đâu thế? Chắc là tôi cũng chẳng biết tôi đang đi đâu. It was early fall, right? Thật là một Beautiful time of year. At least you had the weather on your side. Not by my recollection. It was damp and foggy as hell. Quái gì xảy ra? Dạ. Tao nói thôi tôi giống chơi game kinh dị vậy. Ủa? Cái này tôi chơi game hài hay chơi game kinh dị? Sao? Ủa? Tôi đang chơi game hài á hay chơi kinh dị? Hello, cho tôi hỏi ơi, đang chơi game gì à? Tại sao tưởng tôi đang chơi kinh dị không vậy? Gì mà lội mưa rồi đi lén lúc. It was tough to stay on a true course, so we kept an eye out for landmarks. Ý cái băng, tôi chờ cô đang nhắc tay khổ rồi nhỉ? Tìm nơi trú, nói chung mình tìm nơi để căn cứ nhà thịt. Tôi thấy có cái cục gỗ này nghi lắm nè, đi lên đây, cái này đi đây. Không có gì. It was autumn. The maple trees were in full color, red as blood. Có cái cây. What? The rains that year were torrential, so the whole area was flooded. The vigilantes had spread out wide, and pretty soon I couldn't see anybody. Gì? Mình đang đi đâu thế nhỉ?
Rồi hai súng màu vàng đẹp thế nhỉ. Đẹp gì. Gì mà nghe vui mũi gì các thứ vui dữ vậy. Đi bộ thường hơn trong ngoài đúng không? Đi trong ngoài đúng không? Đi bộ thường thôi. Có gì không? Chụp đây không? Thành tiếng nói mô tô. Chưa có gì thật này. Mình có đi hướng này thôi rồi. Lúc này có lẽ sẽ không bị ngắt ở đâu. Chỉ xui thôi. Này nãy mình đi vô nè. Có hai cửa là một đi hướng này, hai là đi hướng kia. Thì nói chung là kết quả là đi tới một cái chỗ mà tôi không biết cái chỗ này cái gì. Chà, đi cô đi hướng nào trời. Ủa? Hello. Hello đi đâu vậy cho tôi biết chứ thôi. Ủa cuộc mình đi hướng nào? Thích mày bị lạc à? Bị lạc à? Bury them in the swamp. Where they stand. Except for some son bitches ahead of me wanting to do me harm. Bấm chậm quá, bấm nhầm. Cái thằng xếp view này tôi cũng sợ. Tự nhiên thôi. Kiếm được. Đạn dài nhé, tao bắn đạn dài đúng nhé. Mất sọt nè. Định làm gì bố mày hả? Mày làm gì? Mày nói coi nghe. Mày làm gì? Ồ, mày không làm được gì cuối à. Rồi ok, chắc đi hướng này ta. Nghĩ là đi theo cái đường này nha. Phải. Thì chắc đi vô đây nè. So did you find the dogs? Oh yeah, anh thấy được. Not yet, but I did have the questionable pleasure of meeting a few of their friends. Một người bày một bài khoáng nè. You can't hide from me. Nói chung là kiếm được đàn em của đâm. Mà khoan, chỉ có đàn em ta. 4 thằng hả? Ui. Ôi ném mấy thằng ơi ngon. Trời tao cấp thôi. Bắt
tìm thấy tìm thấy đồ nhiều hơn. Xét được chạy tăng. Thôi này đi. The boys had established quite a reputation by that time, so they attracted all manner of riffraff to their cause. Ôi đây, có đồ đây. Thôi. Gì thế nhỉ? Ủa, chậm mà. Boss hả? What the fuck cái gì vậy? Đâm cho tôi bắn cái gì? And my reinforcements was nowhere to be seen. Point being, I was under serious attack. Ok. Cái lúc này thì để mà gọi là bom đạn xuống này. Ai đó giết thắng ta đi. Sao mà mày nói? Dạ. Nào. Mày chạy đâu? Đau với nha. Đau với nhỏ. Ghê thiệt. Well, luckily, a barn materialized as if right before my eyes. I scrambled up top to get a better view. Tôi bay được dùng chiều hồi á. Không phải cái liền. But just ended up falling inside. So, how did you get out? The barn doors was open. About right then, I saw some suspicious characters running through the bushes. Of course, I followed them. Thiệt luôn hả trai? But that goddamn swamp was like a goddamn maze, and pretty soon I had no goddamn idea where I was. Steve? Gì nào ngủ rồi? So I just started walking, and pretty soon sớm thôi. Tôi đang cái chuyện mà sao đi ngủ. Cái thằng này đánh hơi rồi. Hay là cái chuyện buồn ngủ quá, nó ngủ mẹ luôn rồi. Dậy rồi đó. Cái gì chán quá, nó ngủ mẹ luôn rồi. Steve! Cái gì? Tôi đang nghe đây. Thầy đang nghe bằng trong mơ hả? Indians surrounded me from all sides. Bắt đầu rồi. Indians? Or Indians? No. I just wanted to make sure Steve was paying attention. Now, where was I? You were following the Daltons through a swamp? That's right. See, Steve? Dwight's paying attention. No, I'm listening. I was just resting my eyes. Nhắm mắt để đó thôi nhé.
So, where was I? The Daltons. Right. Đúng rồi. See, there's a reason so many outlaw gangs are made up of brothers. Being a brother is a very sacred thing. It's a bond like no other. Mà nó ngồi nó ngủ mà nó ngái mà nguyên cái phòng ai cũng nghe nó ra cũng biết là nó ngủ. Giống kiểu bạn hay ngái đúng không? Bạn lên trường bạn ngủ gật trong lớp, rồi bạn ngái lên trong lớp biết luôn là bạn đang ngủ chứ không phải là đang thức. Chịu ngàn đau ngủ không đấy thì ngủ luôn, ngủ lay luôn mẹ luôn, ngủ có khả năng lay à. Đường nào đây? Bounty hunter! Stop that, son So did you ever find the damn Daltons? Not yet, but I did find a few of their cousins. Kansans breed like rabbits. More Smiths or Heimhoffers or who knows what. But hell, what's more important than family? I bet Ben knows what I'm talking about. Ôi ơi. Trời ơi, ôi trời ơi. Này cao quá đó. Không bắt được. Chờ một chút nữa. Thằng đang bơm. Thằng này đang bơm đúng không? Mày là thằng con. Trời, chốc để đừng làm thầy lại. Bơm cho tao phân tâm đó à. Mày sẽ phân ra phân tâm đó à. Mày nghĩ sao à? Thề thiệt chứ. Hay mình lại sao mình sẽ bắt những cái trang vậy? Một bộ nữ trang là nó có nhiều phí cho mấy người chơi đúng mà. Hay bớt mở mấy cái chỗ mà nó lạ đi không? Chứ ra chơi cái chỗ như thế này tôi hiểu sao cái lưu đích nào cũng chơi được nữa. Tao thù ghét tao bị giết người. Nào tới đây nào các tình gái. Nhưng mà cho tôi hỏi nha, sao không có cái thời kỳ mà năm 9 mấy số lượng người nó cũng không nhiều, số lượng đàn cũng không nhiều. Thế sao tôi đang thắc mắc là tại sao vẫn một đống. Ui trời ơi. Bắn đại cái nồi bắn vậy. Thằng ở đây nắm ra. À thì ra mày ở đó à. Còn thằng nữa. Thôi. Học dùng 2 cung. Trời ơi, trò này cái hay thiệt.
pin luôn rất nhiều lắm. Các bạn có thể không, chúng ta phải đánh được cái hướng này. Không kêu không bạn ơi, nó không ổn rồi. Bạn cho tôi làm lại nha, tôi sẽ hồi sinh bạn. Tôi làm lại cái hướng khác nha bạn. Nó kiểu gì đó. That's it for you. Nó bắn mấy phát luôn. Bắn vậy nó cũng chết rồi, tôi không hiểu rồi. I knew those Dalton boys were out there somewhere, standing together against anyone who would threaten them. Nó đang ở đâu nhỉ? Em phải biết làm sao mày đi tới mẹ đi còn bắn nữa tôi thì tôi ui thằng Cảnh hơi thì đi xuống nữa để tôi đi hoài trời. Thế mà cho hỏi đàn em của anh ta nó đông cái đó luôn à. And that's when I saw it. A goddamn steamboat. Wow. A steamboat? In a swamp? Yeah, Steve, but this wasn't much more than a wreck, really. But how'd a damn steamboat end up in the swamps? Guess it floated off during the flood of '89. Now, was it a stern wheeler or a side wheeler? Does that really make a difference, Steve? It was a steamboat with a goddamn army on board. It was in that a fusillade of bullets come raining down from on high, and those vigilantes who accompanied me weren't anywhere to be found. But among those men that were shooting me, I thought I saw some familiar faces. Bắn được cái không cánh cửa này không mới đặt cánh cửa này. Trò này là tôi nhớ từ phim mà hai anh em kia thằng anh thì làm cảnh sát, thằng em thì nó cũng ngu mà nó cũng là gọi là nó không phải cảnh sát mà nó đi theo nó chỉ để nó làm cảnh sát. Thì nói chung là đang làm đi trần thì vừa kiểu như là thế này nè. Để hết đạn đi, đạn nó cầm cái súng Uzi ngẫu Uzi cái trần hết đạn thì sao thì ở trên hết đạn rồi mình phải đi thay đạn, nhưng mà thằng anh hết đạn luôn. Này ông nói như này, dạ rồi để em kiếm đạn thôi. Nó ngồi nó khung nó mò gì à, làm gì vậy? Dạ chơi game mình thấy kiếm đạn nhiều, kiếm mò không được hết cây đạn. Em làm gì vậy? Đây là thấy rất nhiều nó lầm được cây đạn này không được luôn băng luôn. Kêu anh biết được bắt cái gì à? Louis ở đâu? Ủa đó là Louis à? Mẹ đi cái gì Louis đã làm phim tốt hài không? Louis là giờ làm việc không cái trò này á. Louis là cũng không có luôn á. Thì tập cái Louis đâu ra Louis. Sounds like you don't give up too easy. That's the kind of man I am, Ben. I set out to do something. I do it. Surrender just ain't in my nature. Plus, I'm stubborn as hell. Yeah, you know you can't.
Ê mà Đông Vương hay mắc là ta nó thằng này không để nó chơi nó là tử thần thì sao á. Công viên đó ta có thấy là kiểu là một cây thanh máu đúng không? Đời chắc là nó không hề có cái vụ với nhá. Là cái thôi. Hay ướt game. Và chúng ta có thanh máu các thứ trong thực tế á. Không cần hơi chết mẹ nó ngồi máu thanh thiết đâu ra. Chỉ có thanh máu gì ở ngoài đời. Đánh một phát nó đánh nó thích phải chết mẹ luôn rồi. Thanh máu. Tự nhiên thấy được cái xác tàu đắm. Cái thời kỳ này có tàu đắm trên này nha chờ. Nó hơi phi logic nha. Thì tôi cũng không tin thời này mà nó có cái tàu chỗ này tôi cũng lại mày tao lại mày luôn cái thằng làm game. Mày trí tưởng tượng. Right about then, much to my relief, the vigilantes finally arrived. Their leader motioned at a cabin in the middle of the top deck, pointing me directly at the Daltons. I finally had them, after months of dogged pursuit. Nó cái trò bắn súng gì yếu ta. But it turned out that they had me. Take him out! I'm sending you to hell! Đầu vua xanh ngâu má. Mày bắn nó đi, không phải đặt đập cửa nữa. The Daltons had played me like a fiddle. Apparently the vigilantes were on their damn payroll. They didn't just want to shoot me. They wanted to burn me alive. But finding my way out of a burning labyrinth proved to be quite a challenge. It was a riverboat, right? I mean, it's not like it was a goddamn ocean liner. Well, yeah, but I was in a fight. Did you hear about that ship that's gonna launch next year? You're talking about the Titanic. Cạnh bên cái thằng chó như là tay nó của tay nó cái này có gì hết không? So anyway, don't be stupid, Steve. They know what they're doing. They say that the Titanic is unsinkable. Oh God! But getting back to that steamboat, how'd you get off, Mr. Greaves? I took in a lot of smoke that day, so I admit my recollection might be a bit hazy. But somehow I managed to finally disembark. I was coughing up smoke and pretty damn pissed. I was done playing games with those boys. It was time to settle this once and for all. Quay từ từ thôi. Rồi, mấy anh được rồi, mấy anh ơi. Full net level luôn rồi, quá. Không, thôi tôi quan tâm những cái giờ tôi phải nâng cấp đi. Chừng nào đánh xong không gì đâu cấp. Đánh không Bobbing
about to come at me one at a time. They were in this together. Và nó là một tầng khác nữa. Two brothers side by side, determined to take me down. Confident that this time the odds were on their side. Ê. Làm lại. Lại xong rồi. Hơi chậm. Đây vậy là cái thằng phía sau này là phía trước nè. Là cái thằng phía sau là phía trước. They got it wrong. A sad end for those two. If they'd only known that Emmett was still alive despite his wounds. Paroled 14 years later, he moved to California and sold real estate and lived off the legend of that fateful day. And the tragic death of his two brothers. Sốc nhà Dalton. Cuộc chiến của nhà Dalton đã kết thúc. My own brothers died tragically as well, truth be told. Và thế là câu chuyện cực trình lúc rồi. Chapter 7 còn có quên năm 186. It was 1868, and me and my older brothers were pulling a tidy profit running cattle into Juarez, Mexico. One night after my brothers retired for the evening, I found a little poker game in a cantina with a couple of cowboys. And I just couldn't lose. I even won an old Spanish coin that had to be 100 years old. Well, I was mighty pleased with myself the next morning as my brothers and I rode for Texas. But before we crossed the border, those cowboys caught up with us. It was Johnny Ringo, Roscoe Bob Bryant, and another asshole named Jim. They wanted their money back and everything else we had, including our lives, as those boys didn't want us coming for them later. Bob put that old Spanish coin in my mouth and said, "I won't have it said that I left you with nothing, boy." Well, those horses bolted, and there we hung as those bastards rode away. The branch finally snapped under the weight of the three of us, but being my older brothers were bigger and heavier, they were already dead. And right then I swore to myself that I would avenge them. Ringo you know about, but Bob eluded me until I heard he was riding with the Wild Bunch. Rất thì ta này chapter 7 rồi, Fbang 7 rồi. I'd been on their trail for months, ever since they left their hideout in the Bighorn Mountains. Led by Butch Cassidy, they were a loose association of outlaws who robbed banks and trains from Colorado to Montana. Among them was the Sundance Kid, and that murderous hombre I was tracking, Roscoe Bob Bryant. Were you a part of that giant Pinkerton posse after the Wild Bunch? No, boy. A circus like that would have slowed me down. Besides, I wanted Bryant all to myself.
I'd heard about a large shipment of gold being transported to Wilcox, Wyoming on the Overland Flyer. Chơi sau nhé. Phải chơi sau giáp thứ 7. Giờ thì tạm ngưng nha. Tôi chơi 2 tập liên tục rồi. Tạm ngưng nha. Ngưng nhé. Tạm ngưng đi. Mai chúng ta làm tiếp nha. Giờ thì goodbye. Một người tối vui vẻ nhé. Goodbye mọi người.